Bây giờ tôi không biết cô có ý gì nữa. Là nhà họ Lý chúng tôi đối xử không tốt với cô, hay là người chị này đã có lỗi với cô? Tôi xem cô như chị em gái trong nhà. Vậy cô có xem chúng tôi là người một nhà không? Thế số tiền này tôi lấy để giúp chị ấy thì có gì sai? Chị của tôi không phải là chị của cô sao? Chị ấy đang gặp khó khăn, không nên giúp đỡ chị ấy sao? Số tiền này dùng vào đâu? Tôi thấy tôi quyết định là được rồi. Tôi là chủ gia đình, tôi là đàn ông mà. Người chồng giàu giếm vợ, lén lút đem toàn bộ số tiền tiết kiệm vất vả 3 năm của hai người đưa hết cho chị chồng. Người vợ sau khi biết sự thật muốn nói chuyện phải trái với anh ta, ngược lại còn bị chỉ trích là không hiểu chuyện. Người chồng còn thẳng thừng nói, chị của anh cũng là chị của em. Người vợ tức đến sôi máu, trong cơn tuyệt vọng, cô đành phải đề nghị ly hôn. Chuyện này rốt cuộc là sao? Thì ra Doanh Doanh và chồng là Tiểu Chiết đã yêu nhau từ thời đại học. Cả hai đã bước vào lễ đường hôn nhân chỉ 1 năm sau khi tốt nghiệp, khiến bao người phải ghen tị. Sau khi kết hôn, cả hai đều nỗ lực vì tổ ấm nhỏ của mình, lập kế hoạch cho từng giai đoạn khác nhau. Vì tin tưởng chồng, Doanh Doanh đã giao toàn bộ quyền quản lý tài chính vào tay người chồng có khả năng quản lý tài chính tốt hơn. Và mỗi khi đạt một cột mốc, cả hai sẽ cùng nhau kiểm tra số dư trong thẻ, rồi chuẩn bị cho giai đoạn tiếp theo. Tuy nhiên, thói quen này gần đây lại xảy ra vấn đề. Người trẻ bây giờ, trong 3 năm có thể tiết kiệm được 200.000 tệ, thì khả năng quản lý tài chính của anh ấy cũng rất tốt đấy chứ. Thế rồi cách đây không lâu, khi tôi muốn xem thẻ lương đó, anh ấy đột nhiên không cho tôi xem nữa. Doanh Doanh nói với người dẫn chương trình, lương tháng của cô khoảng 7 đến 8.000 tệ. Chồng cô, Tiểu Chiết, cũng được gần 1 vạn. Dưới sự quản lý tài chính hợp lý của chồng, cả hai nhanh chóng đạt được mục tiêu nhỏ đầu tiên, tiết kiệm được 200.000 tệ. Điều này khiến cả hai càng thêm tin tưởng vào cuộc sống tương lai. Tuy nhiên, gần đây khi Doanh Doanh đề nghị muốn kiểm tra số dư, chồng cô bắt đầu trở nên ấp úng. Anh ta luôn tìm đủ mọi lý do để thoái thác. Lúc đầu cô cũng không để tâm lắm, thực sự nghĩ rằng chồng mình chỉ là bận rộn, cho đến khi cô nhận thấy có điều gì đó không ổn, vội vã đến ngân hàng kiểm tra, thì 200.000 tệ trong thẻ đã không cánh mà bay. Nhìn thấy kết quả trước mắt, Doanh Doanh như bị sét đánh ngang tai. Khi cô tiếp tục gặng hỏi chồng, Tiểu Chiết lúc này mới ngập ngừng nói rằng toàn bộ tiền đã cho chị gái vay rồi. Anh ấy đột nhiên không cho tôi xem nữa. Cụ thể vì sao thì hỏi anh ấy đi. Chuyện gì vậy? Tôi có một người chị gái, gần đây cuộc sống của chị ấy có chút vấn đề. Tôi thấy số tiền này, chúng ta đều là người một nhà mà. Tôi nghĩ số tiền này tạm thời cho chị ấy dùng một chút, cũng không có gì là không tốt. Vậy anh đã được tôi đồng ý chưa? Cô có coi người ta là chị không? Tôi thấy chúng ta đều là người một nhà. Chị của tôi không phải là chị của cô sao? Chị ấy đang gặp khó khăn, không nên giúp đỡ chị ấy sao? Khi người dẫn chương trình hỏi về lý do mượn tiền, Tiểu Chiết vẫn trả lời qua loa, không hề trả lời thẳng vào vấn đề, ngược lại còn chỉ trích vợ nhỏ nhen. Đến chị ruột của mình mà cũng tính toán chi ly. Doanh Doanh thì cho biết cô không phải là người phụ nữ chỉ biết đến tiền, điều cô muốn chỉ là quyền được biết. Thế nhưng một chuyện lớn như vậy, đem toàn bộ tiền tiết kiệm 3 năm của hai người đưa hết cho chị chồng, chồng cô lại không hề hé răng nửa lời. Nếu không phải cô muốn kiểm tra tiến độ tiết kiệm, thì không biết chồng cô còn định giấu đến bao giờ. Điều này khiến trong lòng cô vô cùng khó chịu. Trái tim luôn tin tưởng chồng giờ đây tổn thương sâu sắc. Cô hoàn toàn không cảm nhận được sự tin tưởng và tôn trọng từ chồng. Nghe lời tố cáo của vợ, Tiểu Chiết vẫn không thấy mình có lỗi gì. Anh ta cho rằng mình hoàn toàn có quyền này. Số tiền này dùng vào đâu? Tôi thấy tôi quyết định là được rồi. Tôi là chủ gia đình, tôi là đàn ông. Theo quan điểm của Tiểu Chiết, anh ta mới là chủ gia đình. Việc sử dụng số tiền tiết kiệm này như thế nào đều do anh ta quyết định. Vậy nên dù anh ta cho vay hết tiền thì cũng là hợp tình hợp lý. Anh ta không cần phải báo cáo với vợ. Anh ta cho rằng vợ mình hoàn toàn không hiểu rõ vị thế trong gia đình. Không khó để nhận ra, tư tưởng gia trưởng của Tiểu Chiết thật sự rất nặng nề, hơn nữa còn vô cùng trơ chẽn. Thật khó tưởng tượng anh ta lại là một người thế hệ 9X. Tư tưởng phong kiến như vậy, đến cả chuyên gia khách mời cũng không thể chịu đựng nổi. Tôi là chủ gia đình. Khi tôi nghe từ này, đã rất lâu rồi tôi không được nghe thấy nó. Cái danh chủ gia đình này là do người khác nói về mình. Ví dụ như tôi có thể nói, anh Vương, anh là chủ gia đình của nhà anh, đúng không? Vợ của anh sẽ nói, chồng ơi, anh là chủ gia đình đấy. Hay mẹ của anh sẽ nói với anh, trong tổ ấm nhỏ của con là chủ gia đình. Tôi chưa từng thấy bất kỳ ai tự mình nói rằng tôi là chủ gia đình. Tôi chưa từng thấy ai như vậy. Này, tôi chính là chủ gia đình này đấy. Sao anh có thể tự mình nói rằng tôi là chủ gia đình? Vì thế tôi có quyền định đoạt tài sản chung của cô và tôi, và hoàn toàn không cần cho cô biết. Hoặc có thể biết nhưng tôi mới là người quyết định mọi thứ. Cô hiểu không? Anh sinh năm 96, là một người thế hệ 9X mà lại có logic như vậy. Tôi nghi ngờ liệu anh có phải lớn lên trên cùng một mảnh đất với tôi hay không? Lời nói của Tiểu Chiết đã khiến chuyên gia khách mời hoàn toàn nổi giận. Ông đã phê phán anh ta một trận. Theo quan điểm của chuyên gia, tư tưởng của Tiểu Chiết giống hệt như xã hội cũ, vẫn còn kẹt lại trong thời đại trọng nam khinh nữ. Ông khó có thể tưởng tượng làm sao hai người có thể đến được với nhau. Ông cho rằng Tiểu Chiết không chỉ có vấn đề về tư tưởng, mà còn thiếu kiến thức pháp luật cơ bản.
Chuyên gia nói với Tiểu Chiết rằng anh và Doanh Doanh đã kết hôn, có giấy đăng ký, hôn nhân được pháp luật bảo vệ, bao gồm cả tài sản. Tất cả các nguồn thu nhập của gia đình sau hôn nhân đều là tài sản chung của vợ chồng, một nửa trong đó thuộc về Doanh Doanh. Hành vi của anh, nói nghiêm trọng hơn là đã vi phạm pháp luật, chứ không đơn giản như anh nói, rằng anh là chủ gia đình, thì có thể tùy ý định đoạt. Hơn nữa, 200.000 tệ này là thành của 3 năm vất vả của họ. Nếu tài sản của họ lên tới hàng trăm triệu, thì 200.000 tệ này chớp mắt một cái là cho vay được ngay. Doanh Doanh không biết cũng chẳng sao, nhưng tình hình hiện tại hoàn toàn ngược lại. Doanh Doanh cho biết, chồng cô cho chị chồng mượn tiền, một là không viết giấy nợ, hai là không nói khi nào trả. Điều đáng giận nhất là, anh ta còn không biết chị chồng mượn tiền. Để làm gì? Đối mặt với sự chất vấn của mọi người, Tiểu Chiết vẫn giữ vững quan điểm của mình, cho rằng mọi người không hiểu anh ta. Với tư cách là em trai của chị ấy, tôi thấy số tiền này, tôi không cần phải hỏi han quá nhiều, tôi thấy nên đưa cho chị ấy. Hơn nữa, có thể mọi người không biết, tình cảm chị em giữa chúng tôi đã đến một mức độ như thế nào đâu. Vì hồi nhỏ, thực ra tôi thường xuyên bị người khác bắt nạt, nhưng đều là chị tôi ra mặt giúp tôi. Chuyện này không phải là một người ngoài có thể hiểu được tình cảm của chị em chúng tôi đâu. Cho nên tôi thấy quyết định của tôi là không sai. Anh thấy chưa, anh đang coi em là người ngoài đấy. Tiểu Chiết nói rằng tình cảm giữa anh và chị gái vô cùng sâu đậm. Từ nhỏ chị gái đã hết lòng chăm sóc anh. Mỗi khi anh bị người khác bắt nạt, đều là chị gái đứng ra bảo vệ. Điều này khiến trong lòng anh luôn ghi nhớ sự tốt đẹp của chị. Vì vậy khi chị gái gặp khó khăn và cầu cứu anh không nói hai lời, liền chuyển tiền cho chị. Theo quan điểm của anh, người ngoài không thể nào hiểu được tình cảm khăng khít của họ. Tuy nhiên, lời anh còn chưa dứt đã khiến Doanh Doanh bất mãn. Theo Doanh Doanh, gia đình chồng chính là đang coi cô như người ngoài. Không chỉ chồng thiên vị chị chồng, mà mẹ chồng cũng thiên vị chị chồng và chồng. Cô còn thấy lạc lõng ở căn nhà này. Chỉ có mình cô là bị cho ra rìa. Mẹ không chỉ thương anh, mà còn thương cả chị của chúng ta. Có bao giờ thương em không? Mỗi lần nói đến chuyện việc nhà, thực ra không phải em lười biếng, không muốn làm, mà là em thấy anh là một người đàn ông, cần phải có chút trách nhiệm. Ít nhất là chuyện việc nhà, nên do chúng ta cùng nhau chia sẻ. Đây là ngôi nhà chung của chúng ta, đúng không? Nhưng mỗi lần em nói đến việc nhà, thái độ của anh thế nào? Anh hoàn toàn rũ bỏ trách nhiệm. Anh cho rằng đây là việc một người phụ nữ nên làm. Đàn ông lo việc ngoài, phụ nữ phải lo việc trong nhà. Rồi mỗi lần em nói trước mặt mẹ, bảo anh làm chút việc nhà gì đó, mẹ đều đứng ra che chở cho anh, dù công khai hay ngấm ngầm, thực ra đều đang bảo vệ anh. Thế rồi mọi người sẽ vin vào chuyện này để nói em không hiểu chuyện, làm dâu mà, lười biếng, không làm việc nhà này nọ. Những lời như thế này, những năm qua em nghe còn ít sao? Chỉ là em không bộc phát ra thôi. Em thấy những chuyện này, nếu em làm ầm lên với anh, sẽ khiến em có vẻ rất không hiểu chuyện. Nhưng không phải là em thực sự không ấm ức. Nhắc đến những gì đã trải qua trong những năm này, Doanh Doanh ấm ức vô cùng. Chỉ vì cô làm ít việc nhà một lần, cũng có thể khiến mẹ chồng không hài lòng. Còn với người chồng không bao giờ động tay, mẹ chồng lại không nói một lời. Sự phân biệt đối xử rõ ràng như vậy khiến Doanh Doanh rất đau lòng. Mẹ chồng, chị chồng xa lánh cô thì cũng thôi đi, ngay cả chồng cũng đứng về phía mẹ chồng. Người già rồi, nói nhiều một chút thì có sao? Em rõ ràng là đang cãi lại mà, anh vẫn đang bênh vực mẹ còn gì. Theo quan điểm của Doanh Doanh, cả gia đình chồng đều đang bao che cho nhau. Bất kể chuyện gì, họ đều có thể tìm lý do cho nhau. Chỉ có cô là làm không tốt thì phải chịu chỉ trích. Đây rõ ràng là tiêu chuẩn kép. Còn trong mắt Tiểu Chiết, mẹ anh chỉ là lớn tuổi rồi, thích cằn nhằn, chứ không có ác ý gì. Vợ anh không nên nhỏ nhen, tính toán với mẹ. Dù nói gì đi nữa, Tiểu Chiết dường như đều có thể tìm ra lý do và cớ. Nhìn người chồng trước mặt luôn miệng nói muốn níu kéo mình, nhưng thái độ của anh như vậy, Doanh Doanh càng cảm thấy tuyệt vọng. Vậy em muốn hỏi anh một câu, Lý Chiết, chúng ta đang trong giai đoạn chuẩn bị có con. Anh phải biết rất rõ chứ, chúng ta có bao nhiêu năm để chuẩn bị mang thai, mà có thể khiến anh vào thời điểm quan trọng như vậy lại đem tiền đi cho mượn. Doanh Doanh nói với mọi người, cô và chồng tiết kiệm tiền là có những mục tiêu khác nhau. Lý do cả hai kết hôn 3 năm mà vẫn chưa có con là vì muốn tiết kiệm một khoản tiền trước, đợi kinh tế ổn định hơn rồi mới chuẩn bị mang thai. Như vậy có thể đảm bảo cho con một tương lai tốt hơn. Bây giờ chồng cô không nói một lời, đem hết tiền cho vay. Cô thật sự không biết phải đợi thêm mấy năm nữa mới có thể có con. Vốn dĩ gần đây họ đã định mua xe rồi, như vậy sau khi con ra đời cũng sẽ tiện lợi hơn nhiều. Thế nhưng thái độ của chồng giống như thời tiết tháng 6, nói thay đổi là thay đổi. Lúc đầu khi nói đến chuyện mua xe, anh ấy còn cùng em đi xem xe, rồi cùng nhau tìm hiểu. Chúng ta ở nơi này có một chiếc xe, có phải sẽ làm cho phạm vi hoạt động của chúng ta rộng hơn không? Thế rồi kể từ khi anh đem tiền cho chị mượn, trong lúc em hoàn toàn không hề hay biết, em nhắc lại chuyện mua xe, thái độ của anh thế nào? Anh im bặt không nói gì về chuyện này. Có thể thoái thác thì cứ thoái thác. Chẳng phải anh đang đánh trống lảng với em sao? Tại sao? Bởi vì số tiền đó không còn nữa. Theo quan điểm của Doanh Doanh, chồng cô đối với người khác thì rất hào phóng, rộng rãi, chưa bao giờ tính toán chi ly. Duy chỉ với tổ ấm nhỏ của mình, anh lại có thể thờ ơ, không hề nghĩ đến tương lai của hai người. Không phải, tôi thấy chúng ta bây giờ không cần thiết phải mua xe. Bây giờ có tàu điện ngầm, có xe buýt. Thấy chưa, vì hết tiền rồi. Tiểu Chiết giỏi ngụy biện, lại bắt đầu tìm cớ cho mình.
Theo quan điểm của anh ta, ngày nay giao thông phát triển như vậy, mua xe hay không hoàn toàn không quan trọng. Đi xe buýt, tàu điện ngầm còn tiết kiệm hơn nhiều, hơn nữa còn bảo vệ môi trường. Đó có phải là hai chuyện khác nhau không? Mua xe hay không và có nên cho mượn tiền hay không là hai chuyện khác nhau. Có thể không mua, đúng không? Doanh, đây là vấn đề có thể thương lượng. Có thể thương lượng mà, đúng không? Có thể không mua, đúng chứ? Hết tiền rồi thì có thể không mua. Đúng, nhưng anh ấy không nói với cô chuyện này. Đó là một vấn đề có tính chất khác, đúng không? Phải, sao anh cứ loanh quanh chuyện này thế? Anh giống như một kẻ khôn lỏi, cứ muốn lảng tránh vấn đề. Anh nên như những bạn trẻ, nên đối đầu với sự thật. Thấy Tiểu Chiết ngụy biện như vậy, chuyên gia khách mời cũng không thể chịu đựng nổi nữa. Thực ra từ đầu đến cuối, hai người đang nói về hai chuyện khác nhau, và Tiểu Chiết cũng liên tục dẫn dắt Doanh đi lòng vòng, hoàn hảo né tránh vấn đề của chính mình. Doanh cho biết, cách hành xử này của chồng cô đã quen rồi, nói cho cùng cũng chỉ là để bao che cho chị chồng. Rõ ràng đều là phụ nữ, cô không hiểu tại sao chồng mình đối với cô lại không biết thương hoa tiếc ngọc. Tiếp đó, cô lại kể ra một chuyện khiến người ta kinh ngạc. Người dẫn chương trình có biết không? Chị ấy đang ở trong nhà hồi môn của tôi. Đó là căn nhà bố mẹ tôi bỏ tiền ra mua cho tôi, là để dùng làm nhà tân hôn của chúng tôi. Lại là trong lúc tôi hoàn toàn không hề hay biết, chị ấy đã dọn vào ở 3-4 tháng rồi. Tôi mới biết căn nhà hồi môn của mình đã bị mẹ cho chị ấy ở. Tôi không biết gì cả. Chuyện này không phải rất nực cười sao? Doanh nói với người dẫn chương trình, bố mẹ cô luôn rất cưng chiều cô. Việc cô lấy chồng xa, trong lòng họ cũng vô cùng không nỡ. Chỉ vì muốn con gái được hạnh phúc, họ cũng đành phải nén đau thương, để cho cô sau khi kết hôn không bị nhà chồng bắt nạt. Và có sự đảm bảo, họ đã mua cho cô một căn nhà ở đây, xem như là tài sản trước hôn nhân của cô. Thế nhưng, căn nhà mới này đến cô còn chưa được ở, thì dưới sự sắp xếp của mẹ chồng, đã để chị chồng nhanh chân đến trước. Sau khi biết chuyện, cô tức đến suýt nôn ra máu. Cô không biết gia đình này lén lút sau lưng đã giấu cô bao nhiêu chuyện. Nghe lời vợ nói, Tiểu Chiết cũng rất không phục. Thế tôi không bỏ tiền ra à? Cô nói đi, anh đưa 10 vạn tiền xính lễ, còn lại thì sao? Anh nói đi, phần lớn còn lại ai là người thanh toán? Sao anh không nói? Tiểu Chiết vẻ mặt khó hiểu hỏi lại vợ. Chẳng lẽ anh không góp tiền sao? Nếu anh đã góp tiền, thì để chị gái ở tạm một thời gian thì có sao? Sao phải nhỏ mọn như vậy? Bây giờ họ cũng đâu phải không có chỗ ở. Nghe chồng đem 10 vạn tiền xính lễ hồi đó tính vào tiền mua nhà, Doanh cũng không nhịn được nữa. Vậy anh có nghĩ xem căn nhà này giá bao nhiêu không? Căn nhà giá bao nhiêu? Lúc bố mẹ em mua căn nhà này cho em, đã tốn 2.300.000. 2.300.000, trả hết một lần. Đúng vậy. Thì ra bố mẹ Doanh không chỉ mua nhà cho cô, mà còn thanh toán toàn bộ. Mục đích là để Doanh không phải lo nghĩ gì về sau. Họ chỉ để lại phần trang trí nội thất cho cô. Mục đích là để Doanh có một chút áp lực. Phải nói rằng bố mẹ Doanh thật sự rất thương cô. 10 vạn tiền xính lễ vốn là tấm lòng thành khi cưới Doanh, giờ đây lại bị Tiểu Chiết tính vào tiền vốn mua nhà. Điều này thực sự khiến Doanh giờ khóc giờ cười. Chuyện này ngay cả pháp luật cũng không thể công nhận. Hơn nữa, 10 vạn so với 2.300.000, đúng là một trời một vực. Gia đình Tiểu Chiết dù thế nào cũng không có lý do gì để dọn vào nhà của cô mà không được sự đồng ý của cô. Nhìn lại tất cả mâu thuẫn của Doanh và Tiểu Chiết, dường như đều liên quan đến chị chồng. Vậy với tư cách là người trong cuộc, chị chồng có suy nghĩ gì về những việc làm của em trai mình? Để làm rõ sự thật, đội ngũ chương trình đã liên lạc với chị gái của Tiểu Chiết, và chị gái Tiểu Chiết vừa lên sân khấu đã nói, bất kể là mượn tiền hay ở nhà mới, Doanh đều đã đồng ý. Chị Lý, mời vào. Vừa rồi chúng ta đã nói chuyện qua điện thoại rồi. Chị có biết đến đây để làm gì không? Cầm marker dâu. Đã biết cả rồi, ha. Bây giờ chị đang ở đâu? Ở trong nhà mới của hai đứa nó. Ở trong nhà mới của hai đứa nó. Chuyện này, Tiểu Chiết đã đồng ý. Đúng, em trai tôi đồng ý. Em dâu có đồng ý không? Đồng ý. Chị hỏi em chưa? Chị hỏi em có đồng ý không? Lý Chiết nói là được. Nếu không tôi cũng không vào ở. Nhưng mà Doanh không biết sao? Nếu em nói cho cô ấy biết thì cô ấy còn cho chị vào ở nữa không? Vậy em cũng không thể giấu chị như thế được. Chị Lý, em dâu của chị thật sự không biết. Chuyện thứ hai là chị đã mượn tiền của em trai. Đúng. Lúc đó tôi thật sự hết tiền, nên đã hỏi mượn em trai 200.000. Chuyện này, em trai còn nói với chị là em dâu cũng không biết không? Không. Vậy em trai đã nói với chị thế nào? Nó cũng không hỏi tôi nhiều. Tôi hỏi vay, vậy là nó đưa tiền cho tôi. Chị cũng không hỏi à? Bởi vì tôi nghĩ rằng hai vợ chồng chúng nó chắc chắn đã bàn bạc với nhau rồi. Chị hỏi mượn em trai cũng tương đương với việc hỏi mượn em trai và em dâu. Và khi nó đưa tiền ra, nghĩa là thành viên trong gia đình đó đều đã biết. Nhưng tôi phải nói với chị, kết quả là em trai chị đã tự ý quyết định. Chuyện này em dâu không hề biết. Chị Lý nói với người dẫn chương trình.
Chị tưởng rằng việc mượn tiền và ở nhà em dâu đều đã được Doanh Doanh đồng ý, nếu không thì chị cũng không dám đường đột làm vậy. Dù sao thì phép lịch sự tối thiểu chị vẫn có. Tuy nhiên, điều chị không biết là em trai chị lại chọn cách giấu giếm cả hai bên, vừa không nói thật với chị, vừa không cho vợ mình biết. Đến bây giờ em trai mới nói cho chị biết sự thật, khiến chị vô cùng bối rối. Người dẫn chương trình cũng khuyên giải chị Lý. Anh cho rằng chuyện này thực ra không liên quan nhiều đến chị Lý, vì chị Lý không hề hay biết. Chị cũng bị cuốn vào vòng xoáy này một cách bị động. Cội nguồn của mọi vấn đề vẫn là do Tiểu Chiết đã không nói thật. Anh cũng cảm thấy thương cho chị Lý. Tuy nhiên, sự giả vờ của chị Lý có thể lừa được người dẫn chương trình, nhưng lại không thể qua được đôi mắt tinh tường của chuyên gia khách mời. Cô ấy bao nhiêu tuổi rồi? Cô ấy 30 tuổi rồi. Cô ấy có kinh nghiệm sống. Cô ấy hiểu các mối quan hệ xã hội chứ? Hai người có uy chắc của nhau không? Có. 200.000 mà không hỏi. Ở nhờ nhà mà không hỏi, không giao tiếp gì cả. Anh có tin không? Lại không hỏi sao? Phép lịch sự tối thiểu. Cho dù tôi không hỏi, được thôi, tôi biết rõ mà giả vờ không biết. Nhưng sau khi nhận 200.000, tôi có cần phải nói lời cảm ơn không? Cảm ơn em đã cho chị ở nhờ nhà. Cảm ơn em về số tiền này. Tôi có cần phải nói lời cảm ơn không? Đã nói chưa? Cô ấy 20 tuổi, cô gái nhỏ không hiểu chuyện. 30 tuổi mà không hiểu sao? Anh có tin không? Có thể không? Thời đại nào rồi? Việc liên lạc thông tin không thuận tiện à? Phải gửi thư tay à? Một cuộc điện thoại, một tin nhắn là có thể xác nhận được mọi chuyện rồi. Tôi không cần xác nhận. Tôi có thể trực tiếp bày tỏ lòng cảm ơn không? Có cái phép lịch sự đó không? Anh đi mà tìm hộ cô ấy đi. Chuyện này có ý nghĩa gì không? Chị gái nói không biết, ra vẻ ngây thơ vô tội. Để làm gì chứ? Chị em nhà này người nào cũng giỏi giả vờ hơn. Không cần phải giả vờ. Ở nhờ nhà, nhận lòng tốt của cô ấy. Nhận ơn huệ. Nhận ơn huệ không có gì đáng xấu hổ. Nhưng chị lại biết rõ mà giả vờ không biết. Nhận của người ta rồi, lại còn không nhận là mình đã nhận sao? Như vậy là không đúng rồi. Thấy chị Lý sắp xuyên tạc sự thật, chuyên gia khách mời không còn im lặng nữa. Ông thằng thường chỉ trích chị Lý. Ông thằng thường chỉ trích chị Lý, hoàn toàn là biết rõ mà giả vờ ngây thơ, tự ngụy trang thành nạn nhân vô tội, để qua mắt tất cả mọi người đang ngồi ở đây. Trong xã hội ngày nay khi mà công nghệ thông tin phát triển như vậy, không thể nào chị Lý lại thật sự không biết. Hơn nữa, trong quá trình em trai đưa chị lên sân khấu, em trai cũng có rất nhiều thời gian để nói cho chị biết sự thật. Lời giải thích duy nhất là chị và em trai đều đang diễn kịch, mục đích là để níu kéo Doanh Doanh. Thấy vở kịch vụng về của mình bị vạch trần, chị Lý lúc này mới nhận ra mình đã gậy ông đập lưng ông. Dưới sự công kích của chuyên gia khách mời, chị Lý cuối cùng đã nói ra nỗi niềm khó nói của mình. Chị Lý nói với người dẫn chương trình, nhà chị vốn cũng là một gia đình giàu lên nhờ tiền đền bù giải tỏa. Trong nhà có vài triệu tệ tiền tiết kiệm và 3-4 căn nhà. Tuy nhiên, sau khi giàu lên chỉ sau một đêm, chồng chị bắt đầu thay đổi. Tôi không bao giờ ngờ được rằng chồng tôi cuối cùng chỉ vì đột nhiên có tiền. Cảm giác như bay lên tới 9 tầng mây vậy. Rồi không biết anh ta ở đâu quen một đám bạn bè xấu tâng bốc lẫn nhau, rồi lôi kéo anh ta suốt ngày ăn chơi trác táng. Thậm chí còn nhiễm phải nhiều thói hư tật xấu. Cuối cùng anh ta đã phung phí hết tài sản của gia đình. Anh có biết không? Vài triệu tệ tiền đền bù, anh ta đã phung phí hết sạch. Tôi còn không biết anh ta làm gì ở bên ngoài. Cuối cùng không còn cách nào khác, cũng đã có con rồi, đúng không? Tôi hoàn toàn không biết anh ta làm gì ở bên ngoài. Anh ta có cờ bạc không? Còn là cờ bạc lớn nữa. Anh ta chưa bao giờ nói với tôi. Khi tôi biết chuyện, số tiền mặt vài triệu tệ đó đã không còn nữa. Hơn nữa, anh ta còn biến mất một thời gian. Tôi không biết, sau đó không còn cách nào khác, anh ta còn bỏ trốn. Vậy chủ nợ đến đòi thì phải làm sao? Chị mẹ quá con cô ơi. Hai mẹ con ở nhà một mình phải gánh chịu tất cả những điều này cho anh ta. Lúc đó tôi đã như vậy rồi, con có thể làm gì được? Tôi chắc chắn phải nghĩ cho con, đúng không? Rồi phải bán nhà. Bán xong lúc đó chỉ còn lại một căn. Không còn cách nào khác. Chị Lý chua xót nói với người dẫn chương trình, lý do chị rơi vào hoàn cảnh như bây giờ hoàn toàn là vì người chồng cũ. Anh ta không chỉ phung phí hết tài sản của gia đình chị, mà còn để lại một đống nợ nần. Cuối cùng phải bán nhà mới trả hết nợ cho anh ta. Tuy bây giờ chị đã ly hôn, nhưng cũng đã trở nên nghèo khó, trắng tay. Lý do chị hỏi mượn tiền em trai là để làm ăn, phấn đấu, muốn vực dậy từ đầu. Chỉ là chị không ngờ rằng em trai vì mình lại giấu giếm Doanh Doanh nhiều điều như vậy. Nói đến đây, chị Lý đã thành khẩn xin lỗi Doanh Doanh và hứa rằng nếu Doanh Doanh quay về, chị sẽ lập tức dọn ra khỏi nhà mới và trả lại 20 vạn tệ. Thấy chị gái đã kể hết câu chuyện bi thảm của mình ra và còn bày tỏ thái độ, Tiểu Chiết cuối cùng cũng đã nói ra lý do tại sao anh luôn giúp đỡ chị gái vô điều kiện. Lúc đó chị học giỏi, tôi học không giỏi, nhưng chị ấy vì tôi. Cô có biết tại sao chị ấy lại vào nhà máy làm không?
Lúc đó tất cả thầy cô đều đến khuyên chị ấy. Bố cũng mất sớm, không có ai lo cho hai chị em tôi. Chị ấy vì tôi đã vào nhà máy làm công việc đó, đem hết tiền cho tôi. Chị ấy vì ước mơ của tôi muốn đi hát. Chị ấy mệt mỏi như vậy, vẫn phải đi kiếm tiền để mua đàn guitar cho tôi. Bản thân chị ấy ăn uống. Hôm đó tôi đến thăm chị, bản thân chị ấy ăn uống không hề tốt. Chị ấy luôn nói với tôi là chị ăn rất ngon, ở trong nhà máy cũng rất tốt, nên mới đem tiền dư cho tôi. Nhờ vậy tôi mới có được ngày hôm nay. Hát hay như vậy, có cái đàn guitar tốt như vậy để tôi đi biểu diễn, thậm chí cho tôi thành lập ban nhạc. Tất cả những điều này đều là nhờ tiền của chị ấy. Chuyện này cô nói xem tôi làm sao có thể không giúp chị ấy được. Nhưng anh cũng chưa bao giờ nói với em. Thì ra chị Lý ngày xưa vì muốn cho em trai được vào đại học mới chọn cách nghỉ học đi làm công nhân. Và việc học của Tiểu Chiết cùng toàn bộ chi phí bỏ ra đều do chị Lý chắt bóp, danh dụng mà có. Thấy chị gái hết lòng yêu thương mình như vậy, Tiểu Chiết từ rất lâu trước đây đã thầm thề trong lòng, sau này nhất định phải đối tốt với chị gái. Vì vậy mới có ngày hôm nay, anh mới hết lòng vì chị một cách vô điều kiện. Nghe lời Tiểu Chiết nói, chúng ta dường như đã hiểu hơn về những việc anh đã làm, và cũng không còn căm ghét anh đến thế nữa. Nhưng sự thật là Tiểu Chiết chưa bao giờ nói với Doanh Doanh những chuyện này. Anh luôn tự mình quyết định mọi việc. Có lẽ nếu anh chọn tin tưởng vợ mình, mọi chuyện đã có thể được giải quyết một cách dễ dàng, cũng không đến nỗi ầm ĩ như bây giờ. Người ta thường nói bạn đời mới là người quan trọng nhất trong cuộc đời, bởi vì người đó sẽ đồng hành cùng bạn suốt cuộc đời. Vậy thì có chuyện gì mà không thể chia sẻ với bạn đời chứ? Chỉ có thể nói rằng Tiểu Chiết từ đầu đã lựa chọn sai lầm. Hy vọng sau này anh sẽ biết cách giao tiếp và trao đổi với vợ mình. Vậy mọi người cho rằng Doanh Doanh có nên tha thứ cho chồng và chị chồng không? Và câu chuyện của Doanh Doanh, Tiểu Chiết và chị gái thực sự đã để lại trong chúng ta thật nhiều suy ngẫm, phải không các bạn? Nó không chỉ là câu chuyện về tiền bạc hay một căn nhà, mà sâu xa hơn là bài học đắt giá về sự tôn trọng và giao tiếp trong hôn nhân. Tiểu Chiết có thể là một người em trai tốt, mang trong lòng món nợ ân tình sâu nặng với người chị đã hy sinh vì mình. Tình cảm đó thật đáng trân quý, nhưng anh đã phạm một sai lầm chết người. Anh quên mất rằng khi bước vào hôn nhân, anh đã xây dựng một gia đình mới, và Doanh Doanh chính là người đồng hành quan trọng nhất. Sự im lặng của anh, những quyết định đơn phương của anh, dù xuất phát từ ý tốt, đã vô tình biến vợ mình thành người ngoài cuộc trong chính tổ ấm của cô ấy. Nỗi đau lớn nhất của Doanh Doanh không phải là mất đi 20 vạn, mà là mất đi cảm giác được tin tưởng và tôn trọng. Tình thân là nền tảng, nhưng sự minh bạch với người bạn đời mới là 11 măng gắn kết cuộc hôn nhân. Liệu có bí mật nào, dù với mục đích tốt đẹp, lại đáng để đánh đổi sự bình yên và niềm tin của người kề vai sát cánh cùng ta? Mỗi câu chuyện tại Lạc Lạc Ngô Nghê đều là một lát cắt của cuộc đời, giúp chúng ta nhìn lại, cảm nhận và thấu hiểu hơn về những mối quan hệ quanh mình. Nếu bạn cũng tìm thấy giá trị trong những câu chuyện như thế này, hãy ủng hộ chúng mình bằng một lượt like và đăng ký kênh cho video này nhé. Đừng quên nhấn chuông thông báo để không bỏ lỡ bất kỳ câu chuyện sâu sắc nào từ kênh nha. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe. Và mình là Lạc Lạc, hẹn gặp lại mọi người kỳ sau.